thưa chư quý vị thính giả, nhận định thói đời thường hiện cụ nhưng tăng, ưa vị kỵ uống nước quên nguồn, do đó người ta dễ xa vào hố sâu tranh chấp, chia rẽ hận thù chiến tranh sâu xé. Tức thầy nhân một đêm cuối thu, gió bắc bắt đầu cảm cảnh sanh tình, ngài cầm bút làm thi, ngài kêu gọi chúng sanh nên gác bỏ hận thù kiến trinh mà tu học. Bởi vì ngài trả quả cũng gần kề, lũ bao tàn tất tạ ngược xuôi, còn người lương thiện sẽ được hưởng hồng ăn tam bảo. Điều cần nhất là phải đoàn kết, phải hài hòa, phải làm bổn phận chấn hưng Phật pháp, và phải tu sao cho kẻ bạo không nhường. Riêng phần của đức thầy, dù cho chịu muôn ngàn cái đắng, ngài cũng cương quyết thi hành sứ mạng cho đến bao giờ. Đôi điều hòa nhã nơi nơi, thân này mới chịu ngồi ngơi thạch bàn. Kính mời quý vị đồng theo dõi. Chương trình diễn ngâm sẽ do các tín đồ Phật giáo Hòa Hảo thực hiện. Dương Hữu Phước, Nguyễn Thị Bé Năm thành kính diễn ngâm. Nam Mô A Di Đà Phật. Thu đã cuối bất lai rây thổi, xét cõi lòng chạnh nỗi thương tâm. Canh tràng thốn nghi thức nghi đứng nằm, phiền bã xe ngựa u âm bên tai. Nguồn mây bạc cuốn quay mũi giết, châm vào nghiêng chi xiết ngại ngùng. Cùng bung sao lại khuấy bung, một bầy ngơ ngác cõi tùng còn hy sang. Thấy tăng sĩ thiệt thà hữu chi, dội đem lòng ích kỷ hại nhân. Ôi đời im cừu nghinh tân, rùng rùng xóa bỏ Phật thần thánh tiên. Làm cho lão nửa phiền nửa tuổi, ước sao mình như cùi trên trăng. Đằng soi khắp cả dương trần, cho người trong tối đằng lằn điển quang. Kể đến lúc băng ngàn đất khách, đem thân này cắt mạch sâu đông. Dầu ai trao đổi lạc nồng, trao chua chế ngọt tâm lòng chẳng nao. Nhân nghĩ lại hiếu xào tim phổi, biết góc lành sao còi không dình. Ngạc ngào tiếng kể lời kinh, ơn nhờ chư Phật quay thinh giáo truyền. Thân làm đạo ba diện năm môi, dù gặp cơn gió thổi mưa tuôn, bại rồi thành lại nên tuồng, dạng dân hướng được
còn ba sông dày chẳng nhân sanh sẽ thấy việc chi. Trời đã sắp đặt ly kỳ tới ngày trả quả âm ấy biết bao. Thọ cho kẻ khát khao đạo đức dành thanh tài thơm rực non sông, theo đòi học cổ của ông. Nguồn văn kêu gọi người đồng tâm tu, lòng đừng chất mối thù chi cả. Lũ bao tàn tất tả nay mai, bấy lâu khoe giỏi khoe tài, trời xanh rọi thấu diệt loài kiêu căng. Lời ta nói có ngần lắm nhỉ, để đây rồi chúng quỷ hiểu lầm. Điệu đờn trôi khúc quyền thâm, nhà nghề chọn bán tri âm đâu nào. Giọng tăng sĩ thanh thao như kiện, hàng đá lầu sông giếng càng mòn. Có cây khô héo thon giòn, nay nhờ mưa đượm mà còn khát khao. Nghe đến đây gió ào ào thổi, ngần mình ra nhìn ngọn đông phong. Không minh nhờ gió dùng công, còn ta nhờ được mũi mồng bay tan. Khuyên chớ chấp kẻ lòng lan, lành ta rọi khắp nơi. Non sông rực rỡ chói ngời, mảnh gương Phật đạo soi đời cổ kim. Nhân loại sẽ khỏi chìm bể khổ, khắp muôn loài nguyện độ siêu thăng. Kể chi miệng mối lưỡi lằn, mặc tình thế sự kêu thằng hay ông. Chớ chia rẽ phải đồng tâm lực, của dòng vàng đánh thức bốn phương. Chân hưng Phật giáo học đường, dưới trên hòa thuận chọn đường quy nguyên. Tay tăng sĩ gậy thiền quyết cơ năm, lần bụi bờ xuống thăm lên đèo. Dầu cho gặp lắm hùm beo,
từ bi dẫn niệm quyết leo khỏi rừng. Đâu nản chí mà ngừng việc phải, cuộc tan thương biến cải cảnh trần. Bực mình đeo đâm pháp mi thân, chờ cơn gió tành sẽ lần bước ra. Thấy thiện tính chan hòa giọt lụy, tâm nào nùng chẳng nghĩ xa giờ. Chim trời dựng ổ chiều mơ, bầy con chiêu chích cả đời nhàn thân. Còn một đoạn mưa tầng nắng sở, trải qua rồi việc dở quá hay. Thế gian sẽ biết thanh tài, bế bồng con dài hát bài khải ca. Ai mà được trong qua cảnh ấy, cõi phúc nhà tạo lấy mà nhờ. Thương đời ta ít lời thơ, nẻo tổ dân sự còn chờ dịp nào. Phận tăng sĩ này bao gió bụi, miệng sổ lòng thảo cuối ta bà. Theo đòi gương phẩm Thích Ca, dốc đem tâm trí tầm ra đào màu. Cả dạng vật chung bầu thế giới, vì quán thù dựng bãi chiến trường. Cùng đồng xưng ba xưng dương, tranh quyền đoạt lợi đớm đương xe dành. Ta nguyện một lời hành chánh đạo, chẳng phải người thông thạo hoàn toàn, nhưng mà gắn chí kêu gian. Người ôi thực tình lánh nàng tu thân. Nguồn bạch thủy trong ngần mát mẻ, múc rưới vào độ kẻ chúng sinh. Thần thông phép Phật muôn nghìn, cõi lành nắm chặt ác mình thành thời. Nay tăng sĩ có lời kêu gọi, dùng tinh thần chống chọi quỷ tà. Đừng cho chúng đến gần ta, nhân sanh còn hỡi ngà ngà giấc say. Phật tiên thánh muôn loài giảng vật, cũng ở trong quả đất dựng gầy. Siêu thân nhẹ tách đường mây,
trầm luân quan nghiệt càng gây thêm hoài. Ta chỉ dốc tầm đài nguyệt kiến, cho dương trần rọi chuyện sai lầm. Định thần dẹp hết tà tâm, quần lai bổn tánh thần khâm quỳ nhường. Bỏ cái tánh tự cường tự trọng, gắm cuộc đời cái bóng theo hình. Tu hành đâu kể nhục vinh, ta làm bổn phận ngạo khinh mặt đời. Đầu ngưỡng dòng đất trời minh chân, tâm lòng thành quyết dựng đạo đời. Đôi điều hòa nhã thân này mới chịu ngồi ngơi thạch bàn. Lòng trẻ thảo biết đoạn biết kết, phi sắc phàm mê mệt đâu này. Băng rừng dẹt đưa người lương thiện đến ngay niết bàn. Thấy biển khổ đau an lòng đằng, sóng thuyền ra cứu giấc sanh linh. Miệng cho ba tánh vẹn mình, hết cơn bệnh tật hết tinh đạo tà. Cuối nhà nước ma mắt mẹ, xin Phật ban cho kẻ khác lòng. Chim khôn thì uống nước trong, người khổ mau sớm rửa lòng bận nhớ. Để ma bệnh theo hờ bén gót, thần chết kia ôm hốt bên mình. Đạo lành sao lại chẳng tin, dầu cho thông thấy cùng dình cốt xưa. Nỡ đâu lại dậy bữa đồng loại, cùng gốc ngày thượng đế xuống trần. Hoài đầu nghe tiếng chuông ngân, trở về nơi cũ cho gần Phật tiên. Thấy sanh chung quá ghiền cánh tục, nên nhiều lần dục thúc muôn dân. Bạch trinh giữ lấy nghĩa nhân, muốn về cõi Phật lập thân cõi trần. Giữa cảnh khổ muôn phần u ám, ganh ghét hờn thì thảm muôn bề. Khuyên trong nam nữ chờ quê, cúi đầu thiện niệm trong về Tây Phương. Khuyên trong nam nữ chờ quê,
niệm trong về Tây Phương. Tu cho kẻ bào khâm nhường, đẹp lòng cha mẹ cửa quyền.